Tướng quân, mời ngài. Có thích khách. Chạy đi. Tướng quân yên tâm, có thuộc hạ ở đây. Cẩn thận đó. Có chừng. Tâm Kiều. Phim được dịch và lồng tiếng tại Là một Phim người TV. Liêu. Tâm Kiều. Tâm Kiều. Hàng tướng quân, cần phải nhanh chóng cầm máu cho ông ta. Đa tạ đại hiệp. Đi thôi. Đại nhân, Triển hộ vệ. hôm nay thuộc hạ tới Tửu Lầu, tình cờ cứu được Hàng tướng quân. Được Hàng tướng quân tán thưởng, đồng thời còn hết lòng mời thuộc hạ về phủ thiết đãi, coi như thượng khách. Như vậy xem ra hôm nay Triển hộ vệ có thu hoạch rồi. Ngoài ra còn một chuyện đáng nhắc tới, chính là phó tướng của Hàng gia Chu Tâm Kiều. Người này có bầu nhiệt quyết trung thành bảo vệ chủ, thề chết tận trung với quốc gia. Làm quen được bạn hữu như vậy cũng là thu hoạch lớn nhất trong chuyến đi này. Ồ, có hảo hán như vậy à? Bổn phủ cũng hy vọng được gặp người này một lần. Ngoài ra thuộc hạ biết được từ chỗ Chu phó tướng, thiên kim của Hàng gia Hàng Tử Dân và công tử Tiêu gia Tiêu Chính Hạo cũng thực sự đang yêu nhau sâu đậm. Nghe cách nói của ông ta, hình như cũng khá là thông cảm cho hai người họ. Nếu vậy thông qua người này, có thể hy vọng giúp đỡ cho hai nhà Tiêu Hàng kết thành thông gia. Thuộc hạ cũng đang có ý định này. Tâm Kiều. Tướng quân, ngài có chuyện tìm Tâm Kiều, cứ cho người thông báo với thuộc hạ. Sao dám làm phiền ngài đích thân tới đây chứ? Vết thương của ngươi khôi phục thế nào rồi? Xin tướng quân yên tâm, vết thương của thuộc hạ không nghiêm trọng. Đa tạ tướng quân quan tâm. Là người một nhà, đừng khách sáo như vậy. Tướng quân, vì sao ngài lại thở dài chứ? Cũng là vì chuyện hôn nhân của Tử Vân thôi. Tâm Kiều à, nếu như là ngươi thì giữa Chim Đại Hiệp và Ngọc Long, ngươi sẽ chọn người nào làm con rể của mình? Giữa Chim Đại Hiệp và Ngọc Long, cái này rất khó chọn lựa. Tử Vân về điều kiện thông minh lanh lợi, hiền thục dịu dàng, võ công cũng cao hơn rất nhiều người. Nhìn quanh Thiền Châu, chỉ có Chim Đại Hiệp mới xứng với nó thôi. Về phần Ngọc Long thì ta cũng nuôi dạy nó từ nhỏ. Nó gọi ta một tiếng dượng cũng hơn 20 năm rồi. Nếu như nó thành thân với Tử Vân, thân càng thêm thân, cũng là một chuyện rất tốt. Không biết Tử Vân tiểu thư có ý với bên nào? Chuyện này thì không cần phải lo. Tự cổ chí kim hôn nhân đại sự đều phải nghe theo lệnh cha mẹ, lời bà mối. Chuyện này với Hàng gia chúng ta mà nói, chỉ cần người có võ công cao cường để kế thừa y bác và danh dự đã là ứng cử viên lý tưởng lắm rồi. Nếu đã như vậy, tướng quân đâu cần phải phiền lòng chứ. Tướng quân cứ chọn ngày lành tháng tốt dựng lên lô đài tỷ võ chiêu thân là được rồi mà. Tỷ võ chiêu thân à? Đúng vậy, tỷ võ chiêu thân. Kêu gọi nhân tài chọn một trong vạn người, ai có võ công cao cường tất nhiên sẽ là con rể lý tưởng. Vậy tướng quân nhất định sẽ không còn gì để tiếc nuối nữa. Tâm Kiều à, ngươi không hổ danh là trợ thủ đắc lực của ta. Vậy thì ta sẽ cho tỷ võ chiêu thân. Tỷ võ chiêu thân à? Còn nói dối làm chi? Tam thúc à, người nói mấy người Hàng gia đó không phải biết phiền hay sao? Mới kết thúc đại hội tỷ võ hàng năm lại đòi tổ chức tỷ võ chiêu thân, từ sáng tới tối, giống như chỉ để chứng minh Hàng gia bọn họ võ công cao cường. Đúng là ếch ngồi đáy giếng, không biết trên trời có trời, trên người có người. Triển đại ca, huynh lên đó đánh với bọn họ, đánh cho Hàng Tử Dân đó biết ai mới là võ công cao cường, phải ôm đầu bỏ chạy, để cho họ từ nay về sau đừng có lúc nào cũng tỷ võ. Ta đi tỷ võ chiêu thân, lỡ như ta đánh thắng Hàng Tử Dân, chị thì phải cưới cô ấy rồi. Kỳ quá. Bà quản gia, ta không có ý nói vậy mà. Huynh tuyệt đối đừng có hiểu lầm.
Huynh không thể lên lôi đài, không thể tỷ thí được. Hàng tử dân đó là cái thá gì chứ? Sao đáng cho huynh đích thân ra tay? Người muốn ta đi là cô, không cho ta đi cũng là cô. Ta thật hết cách với cô rồi. Bà quản gia, đáng ghét. Hàng tướng quân, Để Chim đại hiệp chờ lâu, thật là không phải rồi. Hàng tướng quân xin đừng khách sáo. Hồi nãy Chim Mổ cũng thấy tướng quân đang chỉ dạy các đệ tử tập võ, nên không dám tới làm phiền. Đó là Ngọc Long, cháu trai của lão phu. Người một nhà không cần như vậy. Lần sau Chim đại hiệp có tới, cứ báo cho lão phu biết, chứ đừng ngồi chờ như vậy nữa. Mời. Lần này tỷ võ chiêu thân, chắc là Cừu công tử nắm chắc phần thắng rồi. Làm gì có chuyện đó. Thật ra, lần tỷ võ chiêu thân này ta bày ra là vì Chim đại hiệp đó. Gì ta? Chứ còn sao nữa. Cậu là ứng cử viên, con rể lý tưởng nhất trong lòng của lão phu. Chẳng qua là để thuyết phục Ngọc Long, cho nó tâm phục khẩu phục, mới phải ra hạ sách này. Tới lúc đó, trước sự chứng kiến của bá tánh, cậu đánh thắng giành được mối nhân duyên này. Vậy Ngọc Long cũng không thể oán trách gì ta được nữa. Hàng tướng quân ưu ái tại hạ như vậy, tại hạ thực sự không dám nhận. Hả? Chẳng lẽ cậu chê con gái ta không xứng với cậu sao? Không phải. Đương nhiên là không phải rồi. Ta cũng biết là không phải. Điều kiện của Tử Vân thật sự là trời sinh một đôi với Chim đại hiệp rồi mà. Từ ngày hôm đó ở Tử Lâu, sau khi cậu cứu mạng của lão phu rồi, trong lòng lão phu đã âm thầm quyết tâm như vậy. Mà nay tâm nguyện của ta đã sắp trở thành hiện thực rồi. Trong lòng ta rất vui. Thật không sao kể xiết. Chim đại hiệp, cậu còn điều gì chưa hiểu rõ hay không? Hàng tướng quân, tại hạ vẫn có chuyện quan trọng phải làm, xin phép cáo từ. Thì ra là Hàng tướng quân có ý chọn ngươi làm rể. Dạ. Vậy Triển đại ca, huynh có đồng ý sẽ lên lôi đài không vậy? Sao ta có thể đồng ý được chứ? Tốt quá rồi. Đồng ý đi. Hả? Tại sao vậy Tam Thúc? Người không thể lấy chung thân đại sự của Triển đại ca ra giỡn như vậy được. Nếu vì ra án mà phải hy sinh Triển đại ca, làm cho con... Dù sao thì Tam Thúc, người vừa không công bằng cũng không liêm chính. Con không phục. Con không phục đâu. Bao Hoàng, con còn quậy nữa thì con ra khỏi phòng này cho ta, không được nghe nữa. Triển hộ vệ, lúc nãy ngươi có nói là ngươi tận mắt nhìn thấy Hàng tướng quân đang chỉ dạy Cừu Ngọc Long luyện võ. Dạ đúng đại nhân, thuộc hạ đã nhìn thấy tận mắt. Đây đúng là điều mà ta đang lo lắng. Ta chỉ sợ Hàng tướng quân đề phòng Tiêu Chính Hạo giành chiến thắng, nên mới hạ quyết tâm tới cùng, truyền tuyệt kỹ độc môn cho Cừu Ngọc Long kia. Lúc đó Tiêu Chính Hạo muốn thắng trên lôi đài e rằng khó khăn. Đại nhân sáng suốt, đây cũng là điều mà thuộc hạ lo lắng. Triển hộ vệ sẵn sàng chờ lệnh, xem tình hình trên lôi đài ra sao rồi quyết định. Dạ đại nhân. Xem tình hình rồi quyết định là sao? Rốt cuộc là phải xem tình hình gì hả Triển đại ca? Bao đại nhân à, ngài kêu hạ quan làm sao không nhức đầu. Khó khăn lắm, đại hội tỷ võ năm nay mới kết thúc yên ổn, bây giờ lại thêm một cái tỷ võ chiêu thân đó. Chiêu thân chỉ là giả mà thôi, còn tỷ võ cái này mới là thật đó. Vậy thì đúng rồi. Tri phủ đại nhân, ngài phải nhanh tới đó, dỡ luôn cái lôi đài đó luôn đi cho rồi. Ra lệnh bọn họ không được lên lôi đài đánh, để tránh gây họa. Đi dỡ lôi đài là không còn gì để lo. Đạo làm quan là phải biết cách dùng trí tuệ, dùng sách lược đi tháo gỡ những ân oán, chứ không phải là dùng cách đề phòng dân chúng như vậy. Bằng không, người dân còn cần quan phụ mẫu ở địa phương làm gì? Bây giờ điều hạ quan lo lắng nhất là Tiêu gia công tử Tiêu Chính Hạo đó cũng sẽ lên lôi đài tỷ võ. Rồi Tiêu tướng quân đứng dưới đài thấy được, nhất định sẽ nổi giận cho coi. Tiếp theo đó nghe không,
Tiêu Chính Hạo lại đánh bại hết tất cả anh hùng hảo hán, giành được thắng lợi. Trời ơi, mệt lắm. Vậy là Hàn tướng quân cũng sẽ nổi giận đó. Hàn tướng quân nổi giận thì sẽ không chịu thua đâu. Hàn tướng quân không chịu thua thì Tiêu tướng quân sẽ nổi giận. Tiêu tướng quân nổi giận thì Hàn tướng quân lại càng giận ông ta hơn. Cha, ông trời ơi, bên này nổi giận lôi đình, bên kia nổi trận lôi đình, tiếp sẽ đánh lộn, còn khủng khiếp hơn là đánh nhau với người Liêu nữa. Chính vì lẽ đó, Dương đại nhân, bổn phụ mới phải căn dặn ông tăng cường nha dịch cảnh giới nghiêm ngặt, đề phòng tới lúc đó hai bên không kiềm chế được gây rối, gây bất an cho tất cả bá tánh Thiền Châu. Hạ quan tuân lệnh. Triển hộ vệ, Đại nhân, về đi. Tỷ võ chư thân bổn phụ cũng không tiện có mặt. Ngươi tự mình cân nhắc thiệt hơn. Tới lúc ngươi cần ra mặt thì cũng không thể từ chối. nhưng mà đại nhân, cái này không chỉ có tỷ võ mà còn có chiêu thân. Hàng phủ. Mau tới coi đi. Sắp tỷ võ rồi. Toàn là cao thủ võ lâm không đó. Nhanh lên. Sắp tỷ võ rồi. Nhanh lên. Nghe nói là tỷ Mau tới coi đi. thân đó. Sắp tỷ võ rồi. Mấy trận này sẽ quyết liệt đến đây nè. Chắc là Nhanh nhanh lên, lên. có tỷ võ kìa, nhanh lên. Chà, hoành tráng Sắp rồi. quá. Nhanh lên, sắp có tỷ võ chiêu thân đó. Đi coi thử đi. Đứng yên coi. Thưa các vị, đa tạ các vị đã tới đây tham gia đại hội tỷ võ chiêu thân. Tại hạ Hàn Quy Viễn, cư ngụ ở Thiền Châu. Dựng lôi đài ở đây, một không cầu danh, hai không mưu lợi. Chỉ vì tiểu nữ đến tuổi cập kê mà chưa tìm được phu quân. Nó đã từng có nguyện vọng là không cần phu quân giàu có, chỉ mong là một hảo hán võ nghệ siêu quần. Hay lắm. Tuyệt vời, hay lắm. Rất hay, tuyệt vời. Thiền Châu là nơi hòa hổ tàng long, cao nhân hiệp sĩ đông đảo. Ai vẫn chưa thành thân đều có thể bước lên võ đài đánh bại mọi người. Sau đó nếu thắng được tiểu nữ một chiêu một thức, tại hạ sẽ bằng lòng gả tiểu nữ cho người đó. Được lắm. Hay lắm. Hay Hay lắm. Không biết có ai lên tỷ võ không hả? Chắc chắn là phải Tỷ võ bắt đầu. Có vị anh hùng hảo hán nào lên đài hay không? Có ta. Hay lắm. Hay quá. nhìn kìa. Trời ơi, thầy chùa cũng lên tí sợ gì vậy? Sao? Các vị thí chủ đừng cười. Bần tăng chưa từng thành hôn, lên đây kiếm vợ thì có gì đâu không được. Hòa thượng thúi, đụng ca không tỉnh, còn chưa thoát khỏi hồng trần. Chỉ cần thắng được thê tử đẹp như hoa thì ta hoàn tục liền. Lên tỷ võ hả? Được. Mời hai vị. Có hòa thượng đánh Người được. Lại. Tu hành lên đây tỷ võ làm gì? Hỡi, rồi, Muốn cưới Rồi. vợ kìa. rồi, rồi, Hay quá, võ công cao cường. rồi. Có ta. Thua rồi. Hãy xem đi. Ngầu quá. Ây chà, anh hay quá. Thắng rồi. Thua rồi. Hay quá. Lợi hại quá. Đúng là võ công cao cường. Lụm vợ chắc luôn rồi. Hàng cô nương, xin chỉ giáo. Chào chú. Có người Có lên tỷ ta. võ kìa. Hay lắm. Nửa kìa. Hay. Đúng là anh Tuấn Tiêu soái ha. Cha truyền thụ cho Ngọc Long không phải là lịch tuyết kiếm, mà là hổ đầu câu đã thất truyền từ lâu. Tiểu tử thúi, cốc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Muốn tỉ võ cùng tỷ dân cô nương, phải qua cửa của ta trước. Đúng rồi, đánh đi. Hay quá. Đánh không cao cường quá. Đánh hay thiệt đó. Nhìn đi. Không biết ai thắng ai thua nữa. Lợi hại quá. Ý trời. Chà, Sao nó thua rồi? Quả nhiên Ngọc Long không làm ta thất vọng.
võ công tiến bộ thần tốc. Võ nghệ không bằng ai, còn đòi lên lôi đài cho xấu mặt. Cút. Có ai dám lên đây nữa không? Có ai nữa không? Còn ai dám lên nữa không? Hả? Lên mau đi. Hay quá ha. Là ổng Thắng rồi sao? dễ sợ Đánh luôn võ vậy đó. hay quá trời. Chắc không ai dám lên nữa đâu. Rồi không biết còn ai không ta. Đánh hay lắm, đánh hay lắm. Lên đi. Nếu không còn ai lên đài tỷ võ nữa thì tuyên bố vị cựu anh hùng này giành chiến thắng, được quyền tỷ võ và hàng cô nương tại đây. Không quay hết hả ta? Còn ai nữa lên không? Còn ai lên nữa vậy người ta thắng Là rồi. Quynh lên đi. Lên đại đi. Trời ơi. Có ta. Ai thắng? Hay lắm. Gì để hiệp ý. Ông này quen quá trơn nè. Tiêu Chính Hạo, ngươi còn không nghĩ lại mình là kẻ thù, dám lên lôi đài này gây chuyện nữa sao? Không biết võ Đã là tỷ võ chiêu thân thì hoàn toàn không có hạn chế là kẻ thù hay là con cháu nhà nào chứ. Đúng rồi. Bớt nói nhảm đi. Có giỏi thì tới đi. Rồi đánh rồi kìa, đánh rồi. Im đi, đừng nói nữa để coi đi. Chính Hậu. Chính Hậu. Tử Vân. Tiểu thư, Túc Thúc. Con làm vậy còn ra thể thống gì? Đấu lôi đài vẫn chưa xong mà. tiểu thư, đừng làm cha cô nổi giận. Chính Hậu. Thua luôn rồi. Thiếu gia, thiếu gia, thiếu gia, Chú ý thời gian của con đó. Thiếu gia. thiếu gia, Thiếu gia. thiếu gia. Thiếu gia. Thiếu Còn gia. ai dám lên nữa không? Nếu không còn ai nữa, tại hạ sẽ mời hạng cô nương ra chỉ giáo vài chiêu. Chờ đã. Ai vậy? Gì kia lại? Ôi, võ công cao cường Hay quá. lắm, lại thêm một người nữa kìa. Hay lắm, hay lắm. Cái này sao lắm người ta. Người này lạ quá. Không tới vậy. Lạ quá. Này có vẻ lợi hại. Không phải vùng này. Không biết là ai Không luôn. biết ai Không nữa. biết là ai. Vụ này hay nghe. Thúc Thúc. Người đã nói là Chim Đại Hiệp không có ý tham gia mà. Mời chỉ giáo. Anh Tuấn thì Xuất chiêu đi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Hay lắm, hay lắm, hay lắm. Quá được rồi, Lợi hại quá quá. đi, quá đi. người lạ đó thắng rồi Người đẹp kìa. trai mà vừa đánh Đánh hay hay thiệt á, đánh đẹp Đúng là quá trời đẹp lợi luôn. hại. Không biết vị cao thủ này tên là gì ha? Hay thiệt. Chim Đại Hiệp đúng là võ công cao cường. Chim Đại Hiệp, đánh lôi đài không đánh tới giờ phút cuối cùng là không thể bước xuống đâu. Mời cùng tiểu nữ so chiêu coi sao. Tử Vân. Trước mặt bao nhiêu người ở đây, tốt nhất nghe lời cha cô đi. Hay lắm, đánh Rồi, đi. đánh luôn kìa, đánh luôn kìa. Hay nha. Đem kiếm. Lợi hại, lợi hại. Công tử này võ công cao cường. Không biết gì tiểu cô Để nương coi ai kia thắng. đánh lại không Lợi lại. hại quá. Trận này hay nè. Người đánh không lại cũng có sao đâu. Hàng cô nương xin thất lễ. Bớt nói nhảm đi. Ôi trời ơi. Trời đất ơi. Hay quá. Hàng cô nương. Hàng cô nương quả nhiên là cao thủ đệ nhất Thiền Châu. Tại hạ xin nhận thua. Sao kỳ vậy? Ủa chuyện gì kỳ vậy? Sao tự nhiên vậy? Triển đại ca. Đi. Sao? Ê, Triển đại ca. Ôi quá hả? Võ chưa thân sao mạnh như vậy? Cuối cùng là sao? Ôi, sao mà không chuyện vậy? Võ chưa thân kỳ. Quá kỳ quá à. Vậy là rốt cuộc Thôi đi về, đi về. Hết chuyện rồi, đi về. Đi về nó. Chính Hậu.
Khách điếm Tứ Châu. Đại nhân, hạ quan tập trung binh lính, sẵn sàng chờ lệnh bên ngoài. Cũng may là không cần phải dùng tới. Hai nhà Tiêu Hàn bọn họ không có mất kiểm soát làm loạn. Kết quả như vậy đã đủ cho ta hài lòng rồi. Nhưng mà Tiêu công tử bị thương trúng độc, nay chỉ còn sống được 7 ngày nữa thôi. Đây cũng là một chuyện nghiêm trọng. Chúng ta không thể thấy chết không cứu. Bao đại nhân nói rất có lý. Hạ quan hồ đồ quá, hồ đồ. Thuốc giải chỉ có ở chỗ Hàn gia. Nhưng với tình trạng thù hận của hai bên như hiện nay mà nói, Hàn gia sẽ không bao giờ cho thuốc giải đâu. Hạ quan ra lệnh phải đưa. Với tính cách của Hàn tướng quân, ông ta sẽ thà chết không phục. Hơn nữa, cũng như Triển hộ vệ đã nói, dùng độc ở trong giang hồ đó là chuyện thường thấy. Đối với những người tập võ cũng không phải là lạ. Dù là quan phủ cũng không thể trị tội ông ta được. Vậy thì phải làm sao chứ? Tiêu công tử lẽ nào không còn cách cứu hay sao? Công tôn tiên sinh. Đại nhân. Ông tinh thông y thuật, phải nhanh chóng tới Tiêu gia một chuyến, có thể giúp Tiêu công tử giải độc cứu mạng. Dạ, học trò đi ngay lập tức. Mời hai vị. Phu nhân, tri phủ đại nhân đưa một vị đại phu tới cho chúng ta đây nè. Con trai chúng ta có thể được cứu rồi. Đại phu, cầu xin ông nhất định phải cứu con trai ta. Ta cầu Xin yên tâm, ông. ta nhất định cố gắng hết sức mình. Để ta bắt mạch cho lệnh công tử trước. Chính Hạo. Sao rồi đại phu? Con trai ta có hy vọng không? Lệnh công tử trúng loại kịch độc này hiếm có trên đời. Nếu như không có thuốc giải của Hàn gia, thực sự là không thể cứu. Vậy phải làm sao đây? Tại hạ có một cách này tạm thời, coi như giảm bớt chất độc trong cơ thể công tử. Ít nhất có thể kéo dài thêm tới 10 ngày. Sống thêm ngày nào hay ngày đó. Đại phu, hãy mau chữa trị cho con trai của ta đi. Đại phu, vậy thì 10 ngày sau đó, con trai ta có phải cũng vẫn không tránh khỏi cái chết không? Đừng có suy nghĩ nhiều như vậy. Cứ để Tiêu công tử dùng thuốc trước, giảm bớt đau đớn cho cậu ấy trước đi. Tri phủ đại nhân nói rất đúng. Mời. Cả công tôn tiên sinh cũng phải bó tay. Bây giờ chỉ còn một cách là lấy thuốc giải của Hàn gia. Xem ra chỉ định nhờ giao tình của Triển hộ vệ và Hàn tướng quân, người đích thân tới đó thử xem sao. Thuộc hạ chỉ lo là Hàn tướng quân tới giờ còn để bụng chuyện cũ, không chịu nể mặt thuộc hạ. Nếu đã là vậy, Triển hộ vệ cần phải tới phủ tướng quân, trịnh trọng xin lỗi Hàn tướng quân, mong ông ta tha thứ cho mình, sẵn đó thăm hỏi Hàn cô nương xem bây giờ như thế nào. Dạ, đại nhân. Cho ta vào trong. Ta nhất định phải gặp tướng quân các ngươi. Không được. Các ngươi đi thông báo, nói ta là phu nhân của Tiêu Quyền. Không được đâu, tướng quân có lệnh không gặp người của Cho Tiêu ta gia vào các người. trong Bà đi đi mà. về đi. Có chuyện gì? Hàn tướng quân. Thì ra là bà, Tiêu phu nhân. Đúng vậy, là ta. Hàn tướng quân, chắc ngài cũng không quá ngạc nhiên. Chắc ngài cũng đoán ra được ta tới đây mục đích là gì. Đúng là thời thế thay đổi không ai lường trước được. Tiêu gia các người bây giờ phải tới đây hạ mình cầu xin Hàn mỗ đó. Ngài nói rất đúng. Con trai của ta đang lâm nguy. Vì cứu mạng con trai, ta chấp nhận lời cầu xin. Xin ngài hãy cho ta thuốc giải. Ta sẽ cảm kích ơn nghĩa trọn đời. Cho bà thuốc giải à? Sao bà ngây thơ quá vậy? Con trai của bà dụ dỗ con gái của ta vẫn chưa tính sổ với nó. Bây giờ nó rơi vào kết cục trúng độc sắp chết là tại sao? Là tại tội của nó đáng chết.
Chính Hạo và Lệnh Ái cho dù có lén lút yêu thương nhau cũng là chuyện hai bên tình nguyện. Sao có thể chỉ trách con trai của ta thôi? Cho dù là con trai ta thực sự có hành động dụ dỗ gì cũng không tới mức phải chết như vậy. Vậy ý của bà là con gái ta dụ dỗ con trai của bà sao? Ta không dám nói như vậy. Ta chỉ là... Ngoài miệng bà không nói như vậy, nhưng trong lòng bà đang nghĩ như vậy đó. Tiêu phu nhân, chúng ta không còn gì để nói với nhau nữa, mời về cho. Hạng tướng quân, ta quỳ xuống cầu xin ngài có được không? Chính Hạo nó bây giờ toàn thân lạnh run, rên rỉ không ngừng. Ta thấy nó đau đớn như vậy. Ta là người làm mẹ thật sự là lòng đau như dao cắt. Hạng tướng quân, ta cầu xin ông đại từ đại bi, ông tội nghiệp cho tâm lòng của người làm mẹ như ta đi có được không? Ông đừng nhẫn tâm như vậy. Ta nhẫn tâm như vậy đó thì sao? Ta vô tình như vậy thì sao chứ? Ta muốn làm cho Tiêu gia các người nếm thử nỗi đau mất con giống như ta. Con trai của ngài phi dân là chết ngoài sa trường hy sinh vì nước. Sao ngài có thể đổ hết tội lên đầu của Tiêu gia chúng ta chứ? Còn không thì như vậy, ngài hãy giết ta đi, ta đền mạng cho. Ngài đừng tìm con trai ta. Con trai ta là vô tội. Để ta thay nó, ta đền cho các người một cái mạng được chưa? Có được không Hạng tướng quân? Có được hay không vậy? Hạng tướng quân. Đi đây. Hạng tướng quân. Hạng tướng quân. Hạng tướng quân. Đi về đây các bà này. Phu nhân, phu nhân ơi. Đó là Tiêu phu nhân phải không? Làm ơn Tiêu phu nhân, con trai sao bà lại quỳ ở đây? Mau đứng lên đi. Ta muốn thuốc giải. Ta muốn cứu con trai. Ta không hiểu nổi trên dưới hàng phủ này không có ai là người tốt hết. Một người mẹ ở đây khóc tới đứt ruột như vậy mà bọn họ lại thấy chết không cứu. Tiêu phu nhân, để chúng ta đưa bà về trước. Đừng nên dầm mưa ở đây. Chuyện thuốc giải để ta nghĩ cách. Hôm nay mà ta không lấy được thuốc giải, ta không về đâu. Tiêu phu nhân. Hạng tướng quân. Tiêu phu nhân. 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 Hàng phủ. Chim Mổ bái kiến Hạng tướng quân. Cuối cùng cậu cũng tới. Lão phu chờ một lời giải thích của cậu lâu lắm rồi đó. Chim Mổ học không thành tài, võ nghệ kém cỏi, bại dưới tay Lệnh Ái. Phụ lòng kỳ vọng của tướng quân dành cho ta thật sự hổ thẹn, cho nên hôm nay mới tìm gặp tướng quân tạ tội. Mong tướng quân đừng trách. Ăn nói lung tung. Lão phu tập võ cả đời. Cậu dùng chiêu thức và tư thế gì? Lão phu nhìn qua một cái là biết ngay. Cậu rõ ràng không muốn thắng trên lôi đài. Mục đích của cậu là ngăn cản Ngọc Long chiến thắng. Cậu nói đi, thật ra cậu là ai? Cậu có mục đích gì? Lão phu không thù không oán với cậu, sao lại đối xử với ta như vậy? Đúng. Người nói rõ ràng. Cựu Ngọc Long ta đắc tội gì với ngươi? Tại sao ngươi cố ý phá đám, phá hoại nhân duyên của ta? Nè, họ Cừu kia, ngươi ăn nói cho đàng hoàng. Ngươi là hạng lưu manh đầu đường xó chợ, ác bá địa phương, ai thấy cũng phải giết hết. Chim đại ca giữa đường gặp chuyện bất bình, hành hiệp trượng nghĩa, đứng ra thay bá tánh địa phương, đòi lại công bằng thôi. Giờ sao, ngươi thua mà không tâm phục khẩu phục hả? Được thôi, vậy thì đánh lại một trận đi. Tới đây, ta không sợ ngươi đâu. Ta hiểu ra rồi. Cô chính là kẻ ngày hôm đó muốn dùng mấy món vỏ mèo quà của mình dỡ bản hiệu Thiện Châu đệ nhất gia của nhà ta. Đúng lúc đó ta nghi ngờ cô là gian tế của Tiêu gia. Chu Thúc Thúc, ta nhớ lúc đó người có chung suy nghĩ này với ta, có đúng không? Ta đã thấy lạ rồi. Chim đề hiệp sao lại cùng ra vào với gian tế của Tiêu gia vậy? Còn gì mà chưa rõ ràng? Dượng, cái kẻ tên Chim Chiếu này chắc chắn là cùng một vụ với Tiêu gia rồi. Hắn vào Tiêu gia phái tới để phá hoại lôi đài, làm cho con mất mặt, cố ý muốn làm cho Hàn gia không dám ngẩng đầu trước mặt bá tánh Thiền Châu nữa. Chim Chiếu, cậu giải thích thế nào đây? Hạng tướng quân, thực ra ta cùng với bao cô nương đều ở nơi khác tới đây. Chúng ta chỉ dựa vào một bầu nhiệt quyết để hành tẩu giang hồ. Cũng có thể do chúng ta lo chuyện bao đồng nên chọc giận các người. Hy vọng ngài thông cảm cho. Rõ ràng là tới để gây chuyện thị phi, hại con gái ta mất danh dự, hạ nhục danh hiệu đệ nhất gia của Hàn gia. Cậu nói lão phu làm sao nuốt trôi cục tức này được? Hạng tướng quân, vào ngày tỷ võ chiêu thân, Chim Mổ vì nhìn thấy Tiêu công tử trúng độc, vì hòa bình giữa hai gia đình, trong lúc nóng lòng nên mới bạo gan nhảy lên lôi đài. Xin để tại hạ nói một lời thẳng thắn tại đây. Dùng độc tỷ võ tất nhiên là người trong giang hồ chấp nhận được, nhưng dù sao cũng không quang minh lỗi lạc. Không biết theo Hạng tướng quân có đúng vậy không?
Cậu nói vậy cũng đúng. Nhưng mà ân oán giữa hai nhà Tiêu Hàn, sao cậu có thể hiểu được chứ? Có thể chim mổ không hiểu được ân oán của hai nhà Tiêu Hàn, nhưng mà chim mổ vẫn luôn tin rằng quan gia nên giải không nên kết. Hơn nữa tính mạng là vô giá. Làm sát người vô tội thì sẽ làm thù oán sâu nặng, tạo thành bất hạnh lớn hơn nữa. Chính vì vậy chim mổ tới đây hôm nay mạo muội xin Hàn tướng quân nương tay một lần, giao ra thuốc giải, cứu mạng Tiêu công tử vốn vô tội. Lại thêm một kẻ tới đòi thuốc giải. Vậy cậu tới đây để xin lỗi cũng là giả thôi. Chuyện thuốc giải này ta đã nói rất rõ ràng với Tiêu phu nhân rồi. Ta không muốn nhắc lại một lần nào nữa. Ta chỉ có một câu thôi, đừng có nằm mơ. Hàn tướng quân. Nè, ông hung dữ quá vậy. Ông già vậy rồi còn mày đặt hung dữ, coi chừng tổn thọ. Ta làm sao hả? Ta thì làm sao? Không còn gì để nói nữa hả? Đủ rồi. Các người đừng ép người quá đáng, nếu không đừng trách ta ra tay. Được đó. Tốt nhất là kêu Thiên Kim tiểu thư nhà ông ra đây luôn. Muốn đánh thì đánh một lần cho đã. Cô nói đủ chưa vậy? Xin lỗi Hàn tướng quân, xin phép cáo lui. Đi thôi. Tại sao chứ? Đi. Còn chưa đòi được thuốc giải mà. Tiêu công tử đó sắp chết tới nơi rồi. Ê. Khách điếm Tứ Châu. Chim đại hiệp. Cô là... Ta là muội muội của Cừu Ngọc Long, Cừu Ngọc Quyên. Ngọc Quyên cô nương, cô tới tìm tại hạ sao? Chỗ ta có thuốc giải, xin chim đại hiệp đưa ta đi gặp Tiêu công tử. Vậy thì tốt rồi. Công tôn tiên sinh tinh thông y thuật cũng từng chuẩn bệnh cho Tiêu công tử một lần. Cô theo ông ấy là tốt nhất rồi. Đúng. Nào, mau theo ta. Chính Hạo, con ơi. Phu nhân, con trai ta được cứu rồi. Lão già. Phu nhân, đây là Ngọc Quyên cô nương của Hàn gia, tới đây đưa thuốc giải cho con trai chúng ta. Ngọc Quyên? Sao có thể được? Ta không nằm mơ đó chứ. Phu nhân, Tiêu công tử. Không nên chậm trễ, mọi người ra ngoài trước đi, để ta chữa trị cho Tiêu công tử. Còn thuốc này cuối cùng có công hiệu không? Sau một nén nhang nữa sẽ biết ngay. Được, chúng ta ra ngoài đi. Đi. Chúng ta đi. Phu nhân, bình tĩnh. Trong quá trình thử độc này, Chính Hạo sẽ toàn thân sưng đỏ, nội tạng thiêu đốt, đau đớn khó chịu, mà phải cố gắng bình tĩnh. Chúc mừng, lệnh công tử đã tỉnh lại rồi. Chính Hạo, con trai yêu quý của mẹ, con thật sự sống lại rồi. Chính Hạo, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Hiểu gia, cậu tỉnh thật rồi. Mẹ ở đây. Chính Hạo, mẹ ở đây. Chính Hạo. Mẹ ở đây. Mẹ ở đây nè con. Mẹ, hình như con đã leo hết một ngọn núi, rồi lại leo thêm một ngọn núi nữa, làm cho con rất mệt. Con mệt lắm. Được rồi, không sao nữa đâu, không sao. Chỉ cần con lo nghỉ ngơi cho khỏe lại là được. Chính Hạo. Ngọc Quyên cô nương tới đưa thuốc giải để cứu mạng Tiêu công tử. Ông chắc chắn đó là thuốc giải của Hàn phủ à? Bẩm đại nhân, trên miệng bình thuốc giải có khắc một chữ Hàn. Đúng là của tổ tiên Hàn gia, luyện chế từ máu của loài hồng xà, chỉ có trên núi Trường Bạch vào 50 năm trước, bí dược giải độc độc môn. Thuốc này đúng là đã có hiệu quả. Tiêu Chính Hạo hiện giờ đã khôi phục nguyên khí, không còn đáng ngại nữa.
Vì bình thuốc giải này mà khó khăn bao nhiêu. Dù là Triển Hộ Vệ đây khuyên nhủ Hàn tướng quân bằng lý lẽ, hay là Tiêu phu nhân đau khổ cầu xin như thế nào, cũng không thể làm ông ta dao động. Thật không ngờ cuối cùng lại để cho Ngọc Nguyên cô nương lấy được. Thực sự là rất đáng ngạc nhiên. Đại nhân, thuộc hạ nhiều lần ra vào Hàn phủ, cũng từng gặp Ngọc Nguyên cô nương mấy lần. Thấy cô ấy im lặng, không nói đứng yên một chỗ. Từ khí chất tới tính tình đều hoàn toàn trái ngược với ca ca Ngọc Long. Bổn phủ vẫn còn chưa hiểu được. Hiển nhiên Hàn tướng quân sẽ không bao giờ thay đổi ý định, chủ động đưa ra thuốc giải. Vậy thì một cô gái yếu đuối như Ngọc Nguyên cô nương, không có tiếng nói nào trong Hàn gia, làm sao có thể dễ dàng lấy được thuốc giải? Đại nhân, theo thuộc hạ quan sát, Ngọc Nguyên cô nương này cũng biết võ công, có điều không phải cao cường. Chắc chắn cô ấy giấu giếm mọi người, trộm lấy thuốc giải. Dạ đúng. Đại nhân, qua thần sắc của Ngọc Nguyên cô nương thì hoàn toàn có thể nhìn ra được cô ấy có tình cảm với Tiêu Chính Hạo. Chắc cũng là vì mối tình sâu đậm này, cô ấy mới lấy hết can đảm ra đi trộm thuốc giải. Phim được dịch và lồng tiếng. Suy đoán này hoàn toàn chính xác rồi. Bổn phủ vẫn còn mối nghi ngờ lớn nhất. Tử Dân cô nương vốn nặng tình với Tiêu công tử hơn cả Ngọc Nguyên cô nương đang ở đâu? Vì sao người trộm thuốc giải không phải cô ấy? Đại nhân nhắc tới, thuộc hạ mới nhớ ra. Ngày hôm đó lúc đi xin thuốc giải, thuộc hạ không gặp Tử Dân cô nương. Lẽ nào... Chỉ sợ sau khi Hàn Tung Vương biết tình cảm giữa Tử Dân cô nương và Tiêu công tử, đã ra lệnh trừng phạt Tử Dân cô nương nặng nề như thế nào đây? Tử Dân cô nương không thể nào bỏ mặt Tiêu công tử không hỏi tới, trừ khi hành động của cô ấy bị hạn chế. Đây cũng chính là nỗi lo của bổn phủ. Triển Hộ Vệ không được lơ là sơ suất, cần phải điều tra rõ, tránh để xảy ra thêm bi kịch nào khác. Dạ, đại nhân. Dượng, Có chuyện gì mà hấp ta hấp tấp vậy? có chuyện này, con không biết có nên bẩm báo với Dượng không? Nói đi. Hồi nãy con trên đường đi gặp phải gia đình của Tiêu gia. Bọn họ nói là Tiêu công tử đã hồi phục rồi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Mất một bình thuốc giải rồi là kẻ nào? Kẻ nào đã ăn trộm? Có phải con không? Con, Dượng, sao có thể là con? Chẳng trách Tiêu Chính Hạo khỏe lại, nhất định là có nội gián. Tướng quân, có chuyện gì mà ngài nổi giận như vậy? Là ngươi phải không? Không phải ngươi đã lấy trộm thuốc giải cho Tiêu gia? Sao? Tướng quân, dù thuộc hạ có 10 cái đầu cũng không dám làm chuyện phản bội ngài như vậy. Không thể nào là Tử Dân, nó đang bị nhốt trong phòng mà. Ngọc Nguyên, là cô à? Hả? Ngọc Nguyên, sao lại như vậy? Dượng à, con Dượng ơi, con... Đúng là to gan lớn mật, ngươi dám phản bội ta. Ngươi không muốn sống nữa sao? Hả? Ngọc Nguyên, muội điên rồi. Sao muội có thể làm ra những chuyện như vậy? Muội bị ma quỷ sai khiến rồi. Một mình Tử Dân bị tên tiểu tử đó dụ dỗ đã đủ làm cho Dượng đau lòng rồi. Sao muội cũng phải chen chân vào chứ? Đủ rồi. Chẳng lẽ ngươi cũng yêu con trai của Tiêu Quyền Phong đó sao? Dượng ơi, Thật không ngờ tên tiểu tử thúi đó là có sức hút tới như vậy, dụ dỗ cả hai đứa con gái của ta. Hàng mẫu làm người đúng là thất bại. Con ruột bất hiếu, nuôi một đứa cháu gái như ngươi cũng phản bội lại ta. Ta thật hối hận khi năm xưa đem ngươi về nuôi. Năm ngươi 10 tuổi, cha mẹ ngươi chết rồi. Ngươi với Ngọc Long còn nhỏ lại phải lưu lạc đầu đường xó chợ. Đúng ra ta nên để các ngươi chết đi. Sao đem các ngươi về đây nuôi lớn như vậy chứ? Hả? Sao phải nuôi dưỡng ngươi? Đem ngươi về chỉ làm ta giận dữ thêm mà thôi. Dượng ơi. Hàn tướng quân, ngài định đánh chết cô ấy à? Ta đang muốn đánh chết nó mới hả được cơn giận trong lòng. Dù cô ấy có phạm tội tày trời, cũng có quốc pháp chế tài, không được lạm dụng tư hình xử trí. Ngay cả con gái ta cũng có thể nhốt lại. Xá gì một đứa cháu gái chứ? Ngươi
Đừng khóc nữa, đừng khóc nữa. Cũng may vết thương không quá nặng, uống mấy thang thuốc sẽ không sao nữa. Còn vết trầy xước trên cánh tay, lấy nước thuốc này thoa lên đều đặn, chắc sẽ không sao nữa. Để ta thoa thuốc cho cô. Đa tạ mọi người đã cứu giúp. Tam thúc. Đại nhân, mau hành lễ với Bao đại nhân đi. Bao đại nhân. Không cần đa lễ. Ngọc Quyên cô nương còn đang bị thương. Ngồi xuống nói chuyện được rồi. Tam thúc ta kêu cô ngồi thì cô cứ ngồi đi. Đa tạ Bao đại nhân. Thì ra mọi người đều là người của quan phủ. Ngọc Quyên cô nương, bổn phủ có lời cần hỏi. Cô có biết là Tử Dân cô nương bây giờ đang ở đâu không? Tự Dân tỷ tỷ bị dượng của ta giam lỏng lại rồi. Ngọc Quyên cô nương bị đánh, Tử Dân cô nương bị giam lỏng. Mọi chuyện càng lúc càng nghiêm trọng. Xem ra bổn phủ không ra mặt không được. Đại nhân, theo thuộc hạ thấy, hai vị tướng quân cố chấp theo ý mình rất có thuyết phục. Tiêu công tử và Hàn cô nương sẽ còn phải chịu khổ nhiều. Bổn phủ vốn mong rằng có thể dựa vào tình cảm chân thành của đôi trẻ để làm cha mẹ hai bên cảm động, kết mối lương duyên, hóa giải thù hận. Bây giờ xem ra là bất khả thi rồi. Bổn phủ chỉ có thể ra mặt gặp Hàn tướng quân và Tiêu tướng quân để khuyên nhủ bọn họ thôi. Cũng mong hai vị tướng quân nể mặt của bổn phủ mà bỏ qua khúc mắc để tác thành cho đôi trẻ hai bên. Thuộc hạ sẽ làm ngay. Không biết đại nhân tuần tra ở đây, mặt tướng không kịp thời bái kiến, mong Bao đại nhân thông cảm. Tiêu tướng quân không cần đa lễ. Bổn phủ vốn không định kinh động tới quan phủ đâu. Hàn tướng quân tới. Mời Hàn tướng quân. Mạc tướng Hàn Quy Viễn bài kiến Bao đại nhân. Không biết đại nhân đến đây không kịp nghênh đón, xin đại nhân thứ tội. Hàn tướng quân miễn lễ. Đa tạ đại nhân. Hả? Sao ông cũng ở đây vậy? Ta cũng đang muốn hỏi, sao ông cũng tới đây? Tiêu tướng quân à nè. Đại nhân gặp Hàn tướng quân có chuyện, mặt tướng xin phép cáo lui. Đại nhân đã triệu kiến Tiêu tướng quân trước. Mạc tướng ở đây coi như là đã làm phiền. Mạc tướng xin phép cáo lui trước. Hai vị tướng quân xin đừng có nóng vội mà. Bao đại nhân lòng sáng như gương. Lẽ nào chuyện hai vị tướng quân trước giờ bất hòa, nhiều lần gây chuyện với nhau mà Bao đại nhân chưa từng nghe qua hay sao? Hai vị tướng quân mời ngồi. Hai vị tướng quân có quen biết hai vị này không vậy? Công tôn đại phu, Chim đại hiệp. Hai vị tướng quân à, thật ra hai người họ, một là Công tôn sách, Công tôn tiên sinh, sư gia của Bao đại nhân, một người là Triển Chiêu, Triển hộ vệ đó. thì ra là do Bao đại nhân cho công tôn tiên sinh tới chữa trị cho con ta. Thì ra cậu không phải là Chim Chiêu, mà là ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ nổi danh khắp thiên hạ, Triển Chiêu. Hàn tướng quân, Triển Chiêu phải che giấu thân phận thật sự của mình, thật sự cũng là bất đắc dĩ, mong được lượng thứ. Về phần Ngọc Quyên cô nương, hy vọng Hàn tướng quân có lòng bao dung rộng lượng cho cô ấy về nhà. Tiêu tướng quân, học trò không thể nói ra thân phận thật sự, cũng là do chức trách của mình. Hai vị tướng quân đã thông suốt chưa? Bao đại nhân vì muốn hóa giải ân oán giữa hai gia đình đã tốn quá nhiều tâm trí rồi. Thì ra Bao đại nhân tới phủ Thiền Châu đã được một thời gian rồi. Thì ra Bao đại nhân biết rõ những chuyện xảy ra giữa hai nhà Tiêu Hàn mấy ngày gần đây như trong lòng bàn tay rồi. Đúng vậy. Bổn phủ thân là mệnh quan triều đình thì phải nghĩ cho an nguy quốc gia. Nghe nói là mùa đông năm ngoái, người Liêu đã cho quân tới đánh Nguyện Lộc do Tiêu tướng quân trú đóng.
quân tình khẩn cấp, mà Hàn tướng quân trú đóng ở Đức Lạc lại không cho quân chi viện, vì ân oán cá nhân mà bỏ qua an nguy của xã tắc, bổn phủ sao có thể ngồi nhìn được. Lần này tới đây, sau cái chết của Nhạn Nhi, đại hội tỷ võ chiêu thân, bổn phủ cảm thấy thù hận giữa hai bên ngày càng nghiêm trọng, khó lòng tháo gỡ. Bổn phủ thấy tiếc vô cùng. Phim được dịch và Có làm điều tiếng tại phim TV. vẫn còn may mắn, giữa tất cả những bất hạnh này cũng có chuyện đáng để vui mừng. Đó chính là bổn phủ biết được con trẻ hai nhà đã đem lòng yêu thương nhau tha thiết chân thành, quả thật là hiếm có. Nếu như có thể giúp người có lòng nên duyên nợ hai nhà Tiêu Hàn từ quan gia trở thành thông gia, đó cũng sẽ là một đoạn giai thoại. Không thể làm được. Trời ơi, hai vị tướng quân, sao hai ngài cố chấp quá vậy? Đây là tấm lòng chân thành của bao đại nhân mà. Bẩm đại nhân, Nhạn Nhi hàm quan chưa rửa, còn ta Chính Hạo lại bị hạ độc. Đây là quyết hải thâm thù. Ngài nói Mạc tướng làm sao có thể bàn chuyện hôn nhân với con gái ông ta? Khởi bẩm đại nhân, hai nhà Tiêu Hàn tỷ võ, Tiêu gia nhiều lần thất bại, vì vậy vô cớ gây chuyện, còn đổ hết mọi tội lỗi lên đầu của Hàn gia. Hạng người vô lý bất chấp như vậy, Mạc tướng không thể nào gả con gái cho nhà họ, để rồi làm mất hạnh phúc cả đời của tiểu nữ. Tiêu tướng quân, Nhạn Nhi cô nương bị hại chưa rõ hung thủ, cũng không thể khẳng định là do Hàn gia gây ra. Còn Tiêu công tử bị trúng độc là do tỷ võ mà ra, mà tỷ võ lôi đài vốn phải có thắng thua. Hơn nữa công tử đã lành bệnh, sao còn phải canh cánh ở trong lòng? Nhưng Hàn tướng quân, đệ tử Hàn gia Cù Ngọc Long có hành vi sai trái ở bên ngoài, từ diễu võ dương oai, ức hiếp kẻ yếu giữa đường. Chuyện này bổn phủ con nghe nói rồi, không biết ngài có từng tìm hiểu hay chưa? Vì vậy Tiêu gia ôm hận ở trong lòng cũng không phải vô duyên vô cớ, không phải là vô cớ gây chuyện như ngài nói. Nhưng mà bao đại nhân có điều chưa biết, Mạc tướng chỉ không muốn nhắc đến chuyện xưa mà thôi. Con của ta phi dân mất mạng là do Tiêu tướng quân ôm hận mà ra. Mối thù giết con này ta biết phải tính làm sao đây? ông tưởng rằng chỉ có ông mới có thù giết con sao? Vì mối hận mất cha của ta thì sao? Món nợ này ông muốn ta phải tính toán với ông thế nào? Năm xưa là cha ông cũng vì mật báo thành công, hưởng thụ vinh hoa phú quý, có từng nghĩ tới cha của ta chưa? Cũng vì một lời của ông ta thôi mà cha ta cắt cổ tự sát, chết thảm trong quan mạc Bắc Quốc thì sao? Ông Hàn tướng quân, Tiêu tướng quân, những thù xưa oán cũ của hai ngài bổn phủ cũng đã tìm hiểu kỹ càng rồi. Cái gọi là mật báo chỉ là một lời suy đoán của Hàn Quản Nghị lão tướng quân năm xưa. Sau khi Hàn lão tướng quân chứng minh được lòng trung thành của Tiêu lão tướng quân, đã lập tức đi làm rõ. Nào ngờ lúc đó Tiêu lão tướng quân đã chết. Vì vậy Hàn lão tướng quân hối hận suốt đời, đau khổ suốt đời. Bổn phủ cho rằng cái chết của Tiêu lão tướng quân là do tính cách của ông ấy quá cương liệt, chết vì chứng tỏ lòng trung của mình, không nên trách tội người khác. Ngoài ra, lệnh lang tử trận ngoài sa trường là hy sinh vì nước, không có gì hối tiếc, cũng là vinh quang vô hạn, chứ không phải do Tiêu tướng quân trả thù riêng mà cố ý hãm hại. Hàn tướng quân đừng vì chút lòng riêng mà gán tội cho người.
Bổn phụ mắt thấy con trẻ hai nhà đau khổ vì tình. Một người bị giam lỏng, một người suýt nữa mất mạng. Bổn phụ cảm thấy đau lòng. Bổn phụ có ý làm người đứng ra mai mối, kết dây tơ hồng cho con trẻ hai nhà. Hai vị tướng quân, tại sao không bỏ qua thù hận, quên đi quá khứ, nhìn về tương lai? Là may mắn của hai nhà Tiêu Hàn, của bá tánh Thiền Châu, cũng là của quốc gia xã tắc. Tiểu nữ ngây thơ vô tội chưa trải việc đời. Tất cả đều tại con trai ông ta dụ dỗ làm khổ tiểu nữ. Mạc tướng quyết không bao giờ đồng ý cuộc hôn nhân này. Con ta chính trực thẳng thắn chưa trải việc đời, đâu có giống con gái ông trăng hoa không biết liêm sĩ, chủ động tới dụ dỗ. Loại con dâu như vậy Mạc tướng càng không dám rước về. Đủ rồi. Bổn phụ đã nói hết lời. Hai ngài vẫn quyết giữ ý mình, không chịu tỉnh ngộ. Bổn phụ chỉ đành tâu lên hoàng thượng, xin ban chỉ. Hai vị tướng quân chắc là không vì ân oán cá nhân mà cố tình trung lại thánh ý, mang tội kháng chỉ bất tuân chứ? Hoàng thượng ban chỉ, lấy thánh chỉ của hoàng thượng đè đầu ta sao? Cũng chỉ vì ông ta là bao đại nhân quyền cao chức trọng, được hoàng thượng tin tưởng là có thể ép người khác sao? Hoàng thượng ban chỉ, nếu như bao đại nhân mà làm như vậy thật, tướng quân cũng chỉ có thể tuân lệnh mà thôi. Muốn ta gả con gái cho tiểu tử thúi đó, muốn ta làm xui gia với lão già đó, nói thật là ta không làm được. Tuy rằng tướng quân cả đời trung thành với nước, lập công vô số, nhưng nếu như ngài kháng chỉ cũng chỉ có chết mà thôi. Nhưng mà cái chết của phi dân con ta nuốt không trôi được cục tức này. Ta không nuốt trôi được cục tức này mà. Cả đời ta nam chinh bắc chiến, từ lâu đã không còn sống chết ra gì. Nhưng mà ta cũng đang nghĩ, chết có nặng tựa như Thái Sơn, nhẹ như lông hồng. Nếu ta chết vì phản đối con gái thành thân với người mà nó thương, chẳng phải quá vô lý rồi sao? Cuối cùng còn bị người đời chê cười. Tâm Kiều, Tâm Kiều, người đang nghĩ gì vậy? Mạc tướng cũng đang suy nghĩ làm sao tìm được đường sống cho tướng quân. Bây giờ ta đang rối lắm, chính ta cũng không biết phải làm sao. Người mau nghĩ cách giúp ta đi. Cuối cùng ta phải làm sao mới được đây? Dạ. Hoàng thượng ban chỉ cho Chính Hạo chọn ngày rước Hàn cô nương vào nhà. Đúng vậy. Bao đại nhân, hy vọng chúng ta tạm thời bỏ qua ân oán cá nhân, nhìn về tương lai, cũng là vì xã tắc quốc gia. Câu nói này nói thì dễ, thử hỏi có mấy ai dễ dàng làm được chưa? Ta đang nghĩ bao đại nhân đưa hoàng thượng ra, ép hai ông phải chấp nhận hiện thực này. Tưởng là quá đáng, nhưng thực ra cũng vì muốn tốt cho ông đó. Phim được dịch và lồng tiếng tại Mấy ngày nay gần như đêm nào ta cũng không ngủ được hết. Ta cứ trằn trọc nghĩ đi nghĩ lại, lẽ nào chúng ta đã làm sai rồi? Có phải chúng ta đã làm hại hai đứa trẻ phải chịu khổ hay không? Ý của bà... Cho dù đời trước có ân oán sâu nặng tới mức nào đi nữa, thì cũng là do chính đời trước tự gây ra thôi. Không nên bắt đời con cháu phải gánh vác thay mình chứ. Tại sao chúng ta phải làm hại con cháu mình để chúng bị thù hận dằn vặt? Phu nhân ạ. Lẽ nào con trai chúng ta xém chút nữa thì đã chết oan bởi vì thù hận giữa chúng ta? Chẳng lẽ chưa đủ dạy cho chúng ta bài học sao? Lẽ nào chúng ta nhất định phải nhìn thấy bi kịch lớn hơn nữa xảy ra, để rồi sau đó hối hận không kịp hả? Tự dân. Thúc thúc là người. Tự dân,
Cô ốm đi nhiều rồi. Thúc thúc. Đừng khóc nữa. Cha cô thực sự quá cố chấp. Sao có thể đối xử với cô như vậy? Tử Dân, thấy cô ngày một tiều tụy hơn trước. Thúc thúc thực sự không nỡ. Thúc thúc, ta cầu xin người thả ta ra đi có được không? Thả ta ra đi mà. Thả cô ra ngoài, phản bội cha cô thì cha cô sẽ hận ta đó. Nhưng ta lại không nhẫn tâm bỏ mặc cô. Không được, ta nhất định phải ra ngoài. Ta nhất định phải ra ngoài. Tử Dân, Ta nhất định Tử phải Dân, ra ngoài. cô không thể làm như vậy. Cô không thể làm như vậy. Con người cô trong sáng ngây thơ chân thành như vậy, ông trời trên cao không thể nào đối xử tàn nhẫn với cô. Chính ta cũng bất bình thay cô, đau lòng thay cô. Được, cho dù có bị cha cô biết được rồi giết ta, ta cũng phải giúp cô. Thúc thúc. Ta sẽ thả cô ra ngoài. Sau khi thoát ra, cùng với Chính Hạo đi càng xa càng tốt, sống cuộc đời mình mong muốn, mãi mãi ở bên nhau không chia lìa. Có thể con đường này sẽ rất nguy hiểm, nhưng dù sao cũng tốt hơn ở đây. Có sống cũng không bằng chết. Ta không sợ. Dù có bao nhiêu nguy hiểm ta cũng không sợ. Không bao giờ sợ. Như vậy đi, Thúc Thúc sẽ sắp xếp giúp cô. Cô chờ tin của ta. Cái gì? Tử Dân hẹn ta cùng bỏ trốn rời khỏi đây sao? Đúng vậy. Cũng chỉ có làm vậy, cậu với Tử Dân mới có thể có được tình yêu và tự do chân chính. Trong khoảng thời gian này, ta không ngừng suy nghĩ tìm cách, không biết là dùng cách nào mới có thể giúp được hai người. Tỷ võ chiêu thân thất bại rồi, còn Hải cậu bị thương trúng độc. Lòng ta thấy áy náy vô cùng, lại không được bộc lộ ra ngoài. Cũng không thể tới thăm xem bệnh tình cậu thế nào. Cho nên ta lại càng thấy áy náy hơn. Để bù đắp lỗi lầm của mình, ta quyết tâm bất chấp tất cả giúp hai người lần nữa. Mà lần này chỉ có thể thành công, không được thất bại. Chú Thúc Thúc, người dốc lòng dốc sức đối xử tốt với chúng ta. Ta cảm kích, không có gì để đền ơn. Nhưng mà ta vẫn lo. Cậu còn do dự cái gì? Cậu càng chần chừ kéo dài, Tử Dân càng khó mà chống đỡ được. Cậu có thể tưởng tượng ra tình cảnh của cô ấy bị nhốt trong phòng không? Cũng là căn phòng thường ngày đó. Giờ phút này đối với cô ấy không khác gì địa ngục trần gian. Tử Dân bị giam giữ rồi sao? Đúng vậy. Cô gái này thật tội nghiệp, một lòng một dạ chỉ hướng về cậu. Cho dù cô Ngọc Long ép buộc thế nào, hoặc là cầu xin ra sao, Tử Dân cũng không chịu khuất phục. Tử Dân, huynh có lỗi với muội. Là huynh đã hại muội. Hại muội phải chịu nhiều đau khổ tới vậy. Thúc Thúc à, người giúp ta đi, giúp ta cứu Tử Dân ra. Ta mặc kệ hết. Ta không còn nghĩ tới đạo hiếu gì đó, cũng không cần biết lễ giáo thế tục là gì. Ta phải đưa Tử Dân đi ngay lập tức. Không thể vội, muốn đi cũng phải chờ tới ban đêm mới được. Như vậy đi, chờ tới giờ tí, cậu chờ ở Hấp Tinh Đình, nơi cậu và Tử Dân thường gặp mặt đó. Được, ta sẽ về thu dọn hành lý ngay bây giờ. Chú Thúc Thúc, đại ơn đại đức của người, Chính Hạo kiếp sau đền đáp. Ê, đừng nói đền ơn với không đền ơn gì nữa. Thúc Thúc chỉ có một yêu cầu, cần cậu hứa với ta. Dù xảy ra bất cứ chuyện gì, cũng không được nói ra là ta đang giúp cậu và Tử Dân bỏ trốn. Ta xin thề. Tiêu Chính Hạo, ta xin thề với trời, cho dù ta và Tử Dân có chết. Chu Thúc Thúc, tìm ta có chuyện gì? Thúc Thúc đang thấy rất khó xử, không biết ta có nên giúp cậu ta không. Đó là công tử nhà Tiêu gia. Nếu ta giúp cậu ta thì lại có lỗi với Hàng tướng quân, nhưng mà nếu không giúp thì ta lại thấy áy náy. Chính Hạo làm sao vậy?
Thúc thúc, người mau nói cho ta biết đi. Hay, Chính Hạo quá cố chấp cô biết không? Muốn ta đưa lá thư này cho Tử Dân. Hẹn nó vào giờ tí đêm nay. Bỏ nhà ra đi. Bỏ trốn. Bỏ trốn? Đây là thư cậu ta viết, ta chưa đưa cho Tử Dân. Trong thư này, từng chữ đẫm lệ, từng câu tình cảm chân thành. Tình yêu Chính Hạo dành cho Tử Dân có thể nói là khắc cốt ghi tâm, không có hối tiếc. Chính Hạo huynh ấy. Ngọc Quyên, cô muốn gặp Chính Hạo không? Ta muốn chứ. Tất nhiên là muốn. Nhưng mà ta không dám đâu. Nếu như chúng ta không cố gắng, bất công sẽ mãi mãi là bất công thôi. Chúng ta phải cố gắng thì mới có thể xoay chuyển vận mệnh bất công đã định trước đó. Hai người Tiêu công tử và Tử Dân đã định trước là không thể bên nhau rồi. Tử Dân để tới chỗ hẹn chưa có con đường chết. Nếu như Tiêu công tử có thể quay đầu lại, nhìn thấy tình yêu của cô thì sao? Một tấm chân tình trong sáng chung thủy. Cậu ta nhất định cảm động rơi lệ, không thể từ chối, không thể trốn tránh. Ta quyết định rồi. Ta sẽ không đưa lá thư này cho Tử Dân nữa. Ngọc Quyên, cô đi đi. Ta đi sao? Đúng vậy. Cô đi đi. Một là có thể cứu Tử Dân, hai là cũng có thể cứu chính cô. Cô là con nuôi của Cù gia. Hai người các người bên nhau sẽ không tới mức bị hai gia đình phán tội chết. Có đúng không? Ngọc Quyên, nếu bỏ lỡ lần này rồi thì có lẽ sẽ bỏ lỡ cả đời cô đó. Tử Dân. Tại sao là cô? Tử Dân đâu? Tử Dân tỷ tỷ ấy còn chưa chuẩn bị xong, còn chưa đi được. Muốn ta tới báo cho huynh biết trước. Chưa đi được sao? Nhưng vậy là còn bị Hà tướng quân giam lỏng rồi. Vậy bây giờ phải làm sao? Bây giờ cô ấy không đi, một lát nữa thì có thể đi được sao? Huynh cũng biết là nếu tỷ ấy đi với huynh sẽ gặp nguy hiểm thế nào mà. Tại sao huynh còn muốn tỷ ấy mạo hiểm với mình chứ? Tại sao còn muốn đẩy Tử Dân tỷ tới vực thẳm không bao giờ quay đầu lại được? Ta không còn cách nào hết. Ta không còn lựa chọn nào. Vậy để ta cho huynh biết, tỷ ấy sẽ không tới đâu. Cô vừa nói gì? Ta nói tỷ ấy sẽ không tới đâu. Tiêu công tử, huynh hãy quên tỷ ấy đi. Hai người cố gắng bên nhau cũng không có kết quả gì, chỉ là hủy diệt cả tỷ ấy lẫn chính bản thân huynh thôi. Không. Ta không tin đâu. Cô tới đây khuyên ta đừng đưa Tử Dân đi. Tại sao vậy? Tại sao vậy? Không. Đây là ý của ai chứ? Lẽ nào là Tử Dân hối hận rồi? Cô ấy sợ rồi. Cô ấy lâm trận bỏ chạy phải không? Hả? Huynh làm ta đau đó. Lẽ nào cô ấy khuất phục trước cha của mình rồi? Lẽ nào cô ấy quên đi tình yêu của chúng ta rồi? Quên đi lời thề của chúng ta hay sao? Có đúng không? Có đúng không? Nói ta biết đi. Mau nói cho ta biết đi. Đúng là như vậy đó. Tử Dân tỷ đã yếu đuối, dừng chân lại rồi. Nhưng còn ta thì không giống. Ta rất dũng cảm. Ta dám trả giá vì tình yêu, hy sinh vì tình yêu. Cô nói cái gì? Tiêu công tử, xin đừng từ chối ta. Ta đã lấy hết can đảm của mình
mới dám tới đây bày tỏ lòng mình. Ta đã không màng tới liêm sĩ hay lòng tự trọng của một cô nương nữa, cũng không màng tới người đời sẽ đánh giá chê cười ta. Ta chỉ là muốn nói ta yêu Huynh như vậy đó. Ngọc Quyên cô Tiêu nương, công tử, Ngọc Quyên cô nương, Tiêu công tử, Ngọc Quyên cô nương, Ngọc Quyên cô nương. Tiêu Ngọc công Quyên cô tử, nương, cô Tiêu công tử. Ngọc Quyên cô nương, cô đừng như vậy, cô bình tĩnh lại có được không? Ta không yêu cô, hai chúng ta không thể ở bên nhau được đâu. Tiêu công tử, tại sao Huynh lại nỡ từ chối ta thẳng thừng như vậy? Huynh có biết ta yêu Huynh tới mức nào hay không? Cũng vì Huynh mà ta dám phản bội lại Dượng. Ta đã trộm thuốc giải của ông ấy để đi cứu Huynh đó. Tới khi Dượng ta biết, Huynh có biết ông ấy đã đánh ta khủng khiếp tới mức nào không? Nhưng mà ta vẫn không hề hối hận. Ta không biết là cô đã cứu ta. Đa tạ cô, Ngọc Quyên cô nương. Không. Cả đời này ta sẽ luôn ghi nhớ ân tình. Nhưng mà tất cả tình yêu của ta đều dành cho Tử Dân rồi. Đừng mà. Nên tấm chân tình của cô, ta chỉ có thể nói lời xin lỗi. Ta chỉ đành xin lỗi cô thôi. Đừng mà. Tiêu công tử. Tiêu công tử, Huynh đừng đi mà. Đừng đi, Huynh đừng đi. Tướng quân, tới giờ dùng cơm rồi. Ta còn tâm trí đâu mà ăn. Tâm Kiều à, mỗi ngày đi qua lòng ta như lửa đốt. Mau nghĩ cách gì đó giúp ta đi. Lệnh vua khó trái. Chúng ta chỉ đành chờ mong kỳ tích xuất hiện thôi. Có người chết. Có người chết rồi. Dượng, có người chết. Lão gia, đúng là có người chết rồi. Xảy ra chuyện gì mà hốt hoảng quá vậy? Người chết là ai hả? Hồi nãy con mới rời khỏi phủ tướng quân thì gặp được hai người họ. Nói là bên ngoài Hấp Tinh Đình phát hiện một xác nữ là Ngọc Quyên. Và lồng tiếng Hả? Phim TV. Ngọc Quyên chết rồi. Đứng lại. Đứng lại. Tránh ra. Để bọn họ qua đây. Dạ. Hả? Ngọc Quyên. Ngọc Quyên. Muội Ngọc Quyên của ta. Muội chết rồi. Muội chết thảm quá đi. Muội Ngọc Quyên. Tướng quân đại nhân, xin ngài nén đau thương lại. Ngọc Quyên. Tướng quân, Người đâu? Đó. Lập tức đưa thi thể trở về. Mời Ngộ Tác ta tiến hành nghiệm thi. Dạ. Tướng quân đại nhân à, bổn phủ sẽ nhanh chóng điều tra nguyên nhân, lập tức bắt hung thủ về quy án, trả lại công bằng cho tướng quân đại nhân. Là kẻ nào đã giết nó? Ai đã giết Ngọc Quyên tàn nhẫn như vậy? Cưỡng bức sát hại à? Đúng vậy. Ngộ Tác đang nghiệm thi xong mới đưa ra kết quả như vậy. tướng quân ngài phải bảo trọng. Hàng gia còn cần ngài, quốc gia cũng còn cần ngài. Một cô nương trẻ tuổi ngoan hiền đang sống yên lành, sao lại phải gánh chịu tai họa? Nói sao nó cũng là do ta chăm sóc nuôi dưỡng từ nhỏ, yêu thương nó giống như con gái ruột của ta. Sao ta có thể không đau lòng cho được? Hung thủ thật sự quá tàn ác. Không ngờ có thể ra tay độc ác với một cô nương yếu đuối như vậy. Là kẻ nào? Kẻ nào đã tàn nhẫn chà đạp nó như vậy? Thậm chí tới chết cũng không giữ tôn nghiêm cho nó. Cưỡng bức sát hại thủ đoạn tàn nhẫn, thật đáng khinh bỉ, người người căm phẫn.
Nhất định là Tiêu Chính Hạo. Hắn đã làm vậy với Ngọc Quyên. Ngọc Long, nói vậy là sao? Cậu đừng vì đau lòng quá độ mà nói lung tung vu oan người khác. Ta không nói sai, chính là hắn. Giờ tí đêm qua Ngọc Quyên rời khỏi nhà là để đi gặp hắn. Con nói cho rõ ràng coi, có chuyện gì? Làm sao con biết rõ ràng như vậy? Là chính miệng Ngọc Quyên nói cho con biết. Nó nói là tới Hấp Tinh Đình để gặp Tiêu Chính Hạo. Còn nói là sẽ đi theo nó. Nó còn nói đừng lo lắng, để nó đi nói chuyện rõ ràng với Tiêu Chính Hạo. Nhất định là như vậy rồi. Hai người họ xảy ra mâu thuẫn, chọc giận Tiêu Chính Hạo. Tiêu Chính Hạo mới hạ quyết tâm làm thì làm luôn, cưỡng bức nó rồi giết người diệt khẩu. Tiêu Chính Hạo, ta phải giết chết ngươi. Tiêu Chính Hạo, Tiêu Chính Hạo, ngươi ra đây cho ta. Tiêu Chính Hạo, mau ra đây. Hàng Quy Diễn, ông đang làm cái gì vậy? Tiêu Huyền Phong, kêu con trai của ngươi ra đây. Cha, Chính Hạo. mẹ. Tiêu Chính Hạo, trả lại mạng cho Ngọc Quyên nhà ta. Hàng Quy Diễn, ông đừng có được nước làm tới ép người quá đáng. Dạng Nhi nhà ta chết rồi, con ta trúng độc bị thương, ta còn chưa tính sổ với ông. Ông còn lớn tiếng gán tội gì đó cho con trai ta là sao? Hỏi con trai của ông đó, nó đã làm cái gì? Nửa đêm hôm qua, Ngọc Quyên nhà chúng ta chết thảm ở Hấp Tinh Đình, bị người ta cưỡng bức sát hại. Hung thủ chính là con trai của ông. Ngọc Quyên chết rồi. Sao lại như vậy? Sao có thể xảy ra chuyện này được? Ngươi còn đóng tuồng cho ai coi? Chính là ngươi. Ngươi là đồ mặt người giả thú không bằng cầm thú. Ta không có. Sao ta lại giết cô ấy được chứ? Ngọc Quyên tốt như vậy, lương thiện như vậy, ta trả ơn còn không kịp nữa. Sao có thể giết cô ấy được? Ngươi thấy nó xinh đẹp như hoa, nổi lòng ham muốn. Ngọc Quyên không chịu nên mới dùng vũ lực cưỡng bức nó. Rồi ngươi sợ nó sẽ nói ra tội của ngươi, nên ngươi mới dứt khoát tới cùng, cưỡng bức rồi hại nó. Ngươi là đồ hái hoa đạo tặc, thứ lòng lan dạ sói. Người của Tiêu gia các người cũng hiểu ra hết rồi chứ. Cái chết của Nhạn Nhi cũng là do hắn gây ra. Là cùng một thủ đoạn, tàn bạo không bằng cầm thú. Ta... Nếu Con... vậy thì bằng chứng đâu? Hãy đưa bằng chứng ra đây. Không có bằng chứng đừng có vu oan giá họa cho con ta. Bằng chứng? Ta chính là bằng chứng. Đêm qua Ngọc Quyên chính miệng nói với ta nó phải đi gặp Tiêu Chính Hạo. Bà tự hỏi lại con trai của bà đi, nửa đêm hôm qua hắn đang ở đâu? Chính Hạo, con nói đi. Chính Hạo, con mau nói đi. Đêm hôm qua không phải con vẫn ở trong phòng của con sao? Chính Hạo. Con mau nói đi. Con... Chính Hạo à. Con nói đi. Chính Hạo. Nói mau. Con đã tới Hấp Tinh Đình. Hả? Hà tướng quân à, chuyện không phải như cô Ngọc Long nói đâu. Ngươi đúng là súc sinh. Dừng tay. Hai tướng quân, xin người bớt giận. Chính Người đâu? Hạo. Bắt lấy Tiêu Chính Hạo. Dạ. Chính Hạo. Mẹ. Chính Hạo. Giải đi. Mẹ. Chính Hạo. Đi, mẹ. Chính Hạo. Mẹ. Đi mau. Phu nhân, bà tỉnh lại đi. Phu nhân, bà tỉnh lại. Phu nhân. Tiêu Chính Hạo. Có Thảo Dân. Bây giờ sự thật rành rành, ngươi còn gì đã nói không? Đại nhân, Ngọc Quyên cô nương thực sự không phải do ta giết. Xin đại nhân minh xét. Cô Ngọc Long, đêm qua có đúng là ngươi đã nghe thấy Ngọc Quyên cô nương nói phải đi Hấp Tinh Đình để gặp Tiêu công tử không? Bẩm đại nhân, Thảo Dân không dám nói dối nửa câu. Nếu vậy, ngươi cũng tận mắt nhìn thấy Ngọc Quyên cô nương rời nhà sao? Bẩm đại nhân, ta tận mắt nhìn thấy muội muội ta ra khỏi nhà. Trước khi đi, ta còn ngăn cản nó. Cũng vì vậy, ta với muội muội đã tranh cãi một phen. Đại nhân, cô Ngọc Long tận mắt nhìn thấy Ngọc Quyên ra khỏi nhà, chứ không tận mắt nhìn thấy ta và cô ấy gặp mặt. Cũng không hề tận mắt nhìn thấy ta có hành động vô lễ với Ngọc Quyên cô nương. Vậy thì tại sao dám khẳng định ta cưỡng bức sát hại Ngọc Quyên chứ? Ngươi còn xảo biện à? Truyền nhân chứng dư phụng. Truyền nhân chứng dư phụng. Dân phụ Dư Phụng khấu kiến tri phủ đại nhân. Dư Mama. Dư phụng. Có dân phụ. Đêm qua, ngươi đã nhìn thấy Tiêu công tử vào lúc nào? Bẩm đại nhân, giờ tí đêm qua, dân phụ tận mắt nhìn thấy Tiêu công tử ở Hấp Tinh Đình, có gặp mặt Ngọc Quyên cô nương. Hai người họ còn lôi kéo qua lại gì đó. Hình như là đang tranh cãi điều gì. Tranh cãi à? Vậy theo ngươi bọn họ có thể tranh cãi cái gì? Bẩm đại nhân, Phim được dịch và lồng Dân tiếng phụ tại Phim TV.
Dân phụ cho rằng Tiêu công tử là định vô lễ với Ngọc Quyên cô nương, nhưng Ngọc Quyên cô nương không chịu, cho nên hai người họ mới lôi kéo qua lại. Không có chuyện đó. Nhưng mà bà không nghe được ta và Ngọc Quyên cô nương đang tranh cãi chuyện gì thì sao có thể phán đoán dựa vào cảm giác được. Đại nhân à, sự thật không giống như Dương Mama nói đâu. Tiêu Chính Hạo, ta không hề hỏi ngươi, cứ để nhân chứng nói. Con gái của dân phụ Nhạn Nhi cũng bị người ta cưỡng bức sát hại. Nó bị người ta làm nhục, không khác gì so với Ngọc Quyên cô nương. Cách nó bị người ta sát hại cũng giống như vậy. Xin đại nhân mình xem. Không phải ta. Nhưng mà ta từ nhỏ là do bà chăm sóc. Không lẽ ta là người thế nào bà còn không biết sao? Bà thực sự cho rằng ta có thể nhẫn tâm giết người hay sao chứ? Đại nhân, mùi mũi ta đúng là chết trong tay của tên dâm tặc này. Dương Mama. Tiêu Chính Hạo, bây giờ bằng chứng sắt thép, ngươi còn xảo biện sao? Trước sau ngươi đã có hành vi cưỡng bức sát hại hai cô nương vô tội. Trời đất bất dung, tất nhiên phải chịu hình phạt rồi. Bổn phủ theo luật, đầu tiên giam giữ ngươi, chờ sau xử trảm. Đại nhân, oan uổng quá đại nhân. Bãi đường. Quy